Lịch sử chiến tranh thì lúc nào cũng xoay quanh súng đạn, chiến lược và những giao hào rồi đúng không? Nhưng hôm nay chúng ta sẽ lật mở một góc khuất thực sự rùng rợn, một ngã tư vô cùng kỳ lạ, nơi mà những câu chuyện văn hóa dân gian cổ xưa, những bóng ma tâm linh lại giao thoa trực tiếp với các chiến thuật tâm lý chiến cực kỳ tàn khốc. Mọi người nghe thử câu nói ớn lạnh này nha. Bạn ơi, tôi đang ở địa ngục. Nghe qua thì ai cũng nghĩ chắc lại là lời rỉ tai dọa nhau bên đống lửa trại đúng không? Nhưng thực ra không hề nha. Nguồn gốc của nó mới là thứ khiến người ta nổi da gà. Những lời thì thầm đầy tuyệt vọng này hoàn toàn không phải ma cỏ gì cả, mà được thiết kế và dàn dựng cực kỳ tỉ mỉ bởi chính quân đội Hoa Kỳ. Nói chính xác thì đây là một đoạn trích từ dự án có tên Cuốn băng ma số 10. Nó là một sản phẩm thực sự của chiến tranh tâm lý, dùng để gieo rắc nỗi kinh hoàng tột độ bằng cách đánh thẳng vào đức tin tâm linh sâu thẳm nhất của đối phương. Và để hiểu chính xác tại sao cái bẫy tâm lý này là đáng sợ đến vậy, thì chúng ta phải hiểu về khái niệm ma. Trong văn hóa Việt Nam, nhất là ở những vùng nông thôn, cái chết và sự an nghỉ mang một ý nghĩa tâm linh cực kỳ lớn. Có một niềm tin bén rễ từ ngàn đời nay là khi một người nằm xuống, họ bắt buộc phải được chôn cất đúng nghi lễ và tốt nhất là trên chính quê cha đất tổ của mình. Nếu không được như vậy thì sao? Linh hồn đó sẽ không thể siêu thoát, cứ lang thang mãi mãi trong sự dằn vặt và đau đớn. Nói chung, đối với nhiều người, đây không phải chuyện cổ tích, mà là một nỗi sợ hãi tâm linh vô cùng chân thực. Sự tương phản trong tín ngưỡng này thật sự gay gắt. Chúng ta cứ thử hình dung nhé. Một bên là sự bình yên tuyệt đối của một nơi an nghỉ chủng phong thủy, mồ yên mã đẹp, con cháu đời đời hương khói tôn kính. Còn bên kia là sự ô uế, là những thi thể không được chôn cất đàng hoàng, dẫn đến cơn thịnh nộ của những oan hồn oán hận. Đã có những ghi chép kể lại việc người dân kinh hãi tột lộ khi thấy mồ mả người thân bị xáo trộn, đơn giản vì họ tin điều đó sẽ đánh thức những linh hồn đang bị nguyền rủa. Sự cân bằng mong manh đó chính là cốt lõi của thế giới tâm linh nơi đây. Chính cái nỗi sợ hãi tột cùng về lời nguyền và sự xui xẻo đó đã đưa chúng ta thẳng đến một địa điểm cực kỳ khét tiếng giữa lòng Sài Gòn nhộn nhịp thời bấy giờ, tòa chung cư số 727 Trần Hưng Đạo. Tòa nhà này ban đầu được xây để cho quân nhân Mỹ ở, nhưng ngay từ lúc mới đặt nền móng, nó đã bị bao trùm bởi một bầu không khí u ám rợn người. Tại sao ư? Nguyên nhân cốt lõi nằm ở con số 13. Tòa nhà được thiết kế đúng 13 tầng, một con số đại hung theo quan niệm tâm linh. Và như để ứng nghiệm, quá trình xây dựng liên tục xảy ra vô số những vụ tai nạn lao động chết người đầy bí ẩn. Công nhân thì hoảng loạn bỏ việc, dự án thì đứng trước nguy cơ đắp chiếu. Việc kiến trúc sư trưởng lúc đó thực sự bị dồn vào bước đường cùng. Thế là ông ấy đã đưa ra một quyết định có thể nói là vô tiền khoáng hậu, nhờ đến thầy Pháp để trấn yểm phong thủy. Mọi người biết câu chuyện rùng rợn được đồn đại lại là gì không? Để bảo vệ cái cấu trúc khổng lồ này khỏi ác linh, thầy Pháp đã tiến hành một nghi lễ tà thuật đen tối, mang thi thể của 4 cô gái đồng trinh từ một bệnh viện về và chôn thẳng xuống 4 góc của tòa nhà. Thực sự là một hành động tuyệt vọng, dùng chính cái chết để chống lại cái chết. Nhưng vấn đề là, thứ ma thuật đen tối này dường như đã phản tác dụng và để lại một dấu ấn không thể phai mờ. Thay vì mang lại sự bình yên, nó lại giống như khóa chặt những linh hồn oan khuất vào chính nền móng của tòa nhà vậy. Đến tận bây giờ, những người sống quanh đó vẫn thỉnh thoảng truyền tai nhau về những hiện tượng siêu nhiên lạnh gáy. Nào là những tiếng la hét xé ruột lúc nửa đêm, tiếng bước chân rầm rập của những cuộc duyệt binh vô hình trong hành lang tối, hay thậm chí có người thề là đã thấy bóng ma lơ lửng của một anh lính Mỹ đang nắm tay cô bạn gái người Việt. Cho đến nay, 727 Trần Hưng Đạo vẫn đứng đó như một tượng đài ám ảnh của bóng tối đô thị. À, từ một tòa nhà bị ám giữa thành phố, bây giờ chúng ta hãy cùng chuyển hướng, tiến sâu vào những khu rừng rộng đen kịt xem sao. Ở đây, một bài toán chiến lược mang tính sống còn được đặt ra. Làm thế nào để chiến đấu với một kẻ thù thoát ẩn thoát hiện, một lực lượng hoàn toàn không chơi theo luật của chiến tranh quy ước, mà lại biến chính địa hình rừng núi thành vũ khí. Trong những khu rừng rộng 3 tầng tán che khuất mọi tầm nhìn, bom đạn nhiều khi cũng chẳng có tác dụng gì mấy. Họ cần một loại vũ khí có thể xuyên thấu màn đêm và đánh gục tâm trí. Và câu trả lời của quân đội Mỹ chính là chiến dịch linh hồn lang thang, do tiểu đoàn tác chiến tâm lý số 6 phối hợp cùng Hải quân thực hiện. Bằng một cách tiếp cận phải nói là cực kỳ thông minh nhưng cũng vô cùng tàn nhẫn, họ đã gom lại hết những tín ngưỡng tâm linh về oan hồn mà chúng ta vừa nói lúc nãy và vũ khí hóa nó. Mục tiêu ở đây không phải là để tiêu diệt thể xác nữa mọi người ạ. Mục tiêu là bẻ gãy hoàn toàn tinh thần của đối phương, gieo rắc một nỗi sợ tột độ để ép họ phải tự động đào ngũ. Mọi người cứ thử hình dung cách họ sản xuất ra cuốn băng ma số 10 này xem. Các kỹ sư âm thanh đã mất hàng tuần lễ để nhào nặn. Họ lấy nền nhạc đám tang Phật giáo thê lương, rồi lồng vào đó tiếng khóc xé lòng của một bé gái đang gọi cha. Xong rồi họ tiếp tục chèn thêm những tiếng cồng chiên ma quái, kết hợp với các giọng nam giới bị bóp méo nghe cực kỳ ám ảnh.
Thậm chí, những giọng nói này còn được đích thân người bản địa thu âm để đảm bảo nó chân thật đến từng tiếng lóng. Tất cả tạo thành một đòn tấn công trực diện vào tâm lý. Thử đặt mình vào vị trí của một người lính nhé, đang ẩn nấp trong rừng sâu, bóng tối đen kịt, và tự nhiên từ đâu đó vang vọng ra những âm thanh tra tấn tâm linh này. Đừng có kết cục như tôi, hãy về nhà đi trước khi quá muộn. Nghe thôi đã nổi da gà rồi đúng không? Việc phát những cuốn băng này vào ban đêm thực chất là một chiến thuật nhân tạo để khiến đối phương mất ngủ, thần kinh căng thẳng tột độ, khơi dậy nỗi nhớ nhà, và nhất là nỗi khiếp sợ việc phải trở thành một hồn ma lang thang vất vưởng nơi rừng thiên nước độc. Và mọi chuyện không chỉ dừng lại ở đó đâu, quy mô của nó leo thang chóng mặt. Ban đầu, năm 1969, mấy cái loa phóng thanh chỉ được đặt dưới đất thôi. Nhưng đến năm 1970, để làm cho âm thanh như kiểu dội từ cõi âm xuống, họ gắn những dàn loa khổng lồ lên trực thăng, bay lượn trên bầu trời đêm. Và chi tiết điên rồ nhất là gì mọi người biết không? Về sau, họ còn trộn thêm cả tiếng gầm thét của hổ thật, được thu âm từ tận sở thú Bangkok. Sự kết hợp giữa ma quỷ tâm linh và dã thú ăn thịt thật sự đã tạo ra một cơn ác mộng hoàn hảo. Nghe thì có vẻ vô đối, nhưng trên thực tế, thành bại của chiến dịch linh hồn lang thang lại là một bức tranh khá đối lập. Một mặt, nó thực sự thành công khi có không ít báo cáo ghi nhận binh lính đã hoảng loạn và bỏ chạy khỏi vị trí vì quá kinh hãi. Nhưng ở mặt khác, rất nhiều người lính lại cực kỳ tỉnh đòn. Họ nhanh chóng bóc mẽ được mánh khóe này, nhận ra đó chỉ là trò bị bợm phát ra từ trực thăng Mỹ. Và thay vì bỏ chạy, họ dùng luôn cái tiếng ồn đó làm tín hiệu định vị để nã đạn ngược trở lên bầu trời. Vậy tóm lại, từ câu chuyện về cái chung cư 13 tầng với lời nguyền thầy Pháp cho đến những tiếng gầm gào ma quái tự tạo giữa rừng rậm, có một câu hỏi cứ ám ảnh chúng ta mãi. Rốt cuộc, những bóng ma tiếp tục lẩn khuất ở các địa giang này là hiện thân của những lời nguyền cổ xưa, hay chúng chính là di chứng, là vết sẹo tâm lý xấu hóm mà chiến tranh để lại? Rất có thể, sự giao thoa giữa tín ngưỡng tâm linh và bạo lực tàn khốc đã tạo ra những dư âm không bao giờ tắt. Thực sự là một góc nhìn khiến chúng ta phải suy ngẫm về cách mà bóng tối quá khứ vẫn còn vươn mình đến tận hiện tại. Cảm ơn mọi người đã đồng hành và hẹn gặp lại trong những chương trình hấp dẫn tiếp theo nhé!